Hello, welcome back to Culture Mosaic on VTV International. I'm your host, Lan. Now, in Vietnam right now, we're living in a very special week with lots of celebrations for the 40th anniversary of Southern Liberation and National Reunification on April the 30th, and also May Day. Now, although people nationwide are enjoying a long 6-day holiday here, but the local culture scene in the country is no less vibrant, with various festivals and events taking place everywhere. Now sit back with us for the next 30 minutes of the show and enjoy what we have to offer today. Fabric paintings illustrate Vietnamese culture. Humans of Hanoi releases new book. An expat band revives rock and roll music in Hanoi. Now, local news comes first, bringing you some of the most outstanding culture events over the past week. We now have a look at various celebrations of the 40th anniversary of Southern Liberation and National Reunification taking place nationwide. Ho Chi Minh City hosted a military parade and a grand meeting on Thursday morning to celebrate the 40th anniversary of Southern Liberation and National Reunification. Speaking at the opening ceremony, Prime Minister Dũng said that the 1975 Spring Victory was a great moment in the country's history, helping to bring a new era of independence, prosperity, democracy, and equality. The event was attended by 6,000 people, including army and police personnel, students, and representatives of different unions and organizations, and highlighted patriotism and national pride. Hanoi and Ho Chi Minh City on Thursday night held fireworks displays to celebrate the 40th anniversary of Southern Liberation and National Reunification. In Hanoi, the display took place at 9 p.m. local time at 6 locations. Spectacular fireworks also lighted up the Bitexco Financial Tower in Ho Chi Minh City's District 1 and 6 other venues. We're now moving on to other news. President Trương Tấn Sang and thousands of people gathered at the Hùng King's Temple in the northern province of Phú Thọ on Monday to mark the beginning of the Hùng King's Festival. The festival is held on the 10th day of the 3rd lunar month in honor of Vietnam's traditional founders and its first emperors. President Sang, together with other party and state leaders, offered incense at the temple on Nghĩa Lĩnh Mountain. Organizers said about 2 million visitors were expected at the temples during the day, with total attendance expected to top 6 million during the 6-day festival. The 4th Vietnam Southern Folk Cake Festival gathered a wide range of cakes from different localities. Now, among them, the Tết Cake of Cần Thơ drew large interest from festival goers. This kind of folk cake has been preserved in the city for years, thanks to the ceaseless efforts of artisans in the locality. The following report has more. At the age of 85, artisan Nguyễn Thị Trọng still works sharply on each purple Tết cake. This has long been a traditional trade connected closely with the people in this village. Là lúc kia nó còn rẻ tiền đó, là làm xào đậu trắng á, rồi gói 1.000, 2.000 đòn. Rồi bắt đầu cái thấy lá cẩm thì nó tốt, cái xôi lá cẩm thì cái thấy nó đẹp, cái gói bánh tét lá cẩm luôn. Từ ngày mà tôi gói bánh đến giờ nghe mẹ chồng truyền lại cho nàng dâu thì gói rất là vui vẻ và phấn khởi, nuôi 2 đứa con ăn học thành tài. Those skilled artisans have brought unique features to Tết cakes, from taste to color. This has made this kind of cake popular and has become a typical cuisine enjoyed by people across the southern region. Bây giờ gia đình thì đang chuẩn bị xúng tiết và xúc tiến
là mở mấy cơ sở á, do đó là từ từ rồi sẽ mở thêm và sẵn sàng là tạo cho con cháu sau này cái nền móng á, để cho nó quay về với truyền thống dân tộc. Quận cũng hỗ trợ về mọi mặt đối với những cái hộ, những cái gia tộc mà sản xuất các cái loại bánh cổ truyền này. Thương mại độc quyền của Cục Sở hữu trí tuệ. Thứ hai á, thì tạo điều kiện cho họ tham gia vào các cái sự kiện, các cái lễ hội của quận cũng như của thành phố tổ chức. In order to preserve the traditional trade, the artisans have shown care about brand registration. Recently, the National Office of Intellectual Property of Vietnam has wanted exclusive brand recognition for the Tết cake in purple of Cần Thơ. Hopefully, the value of folk cakes like this will spread widely and contribute to promoting the Southern food culture to the international community. An exhibition on the antique jewelry of Vietnam kicked off on Tuesday. It is organized by the Vietnam National Museum of History and the Huế Monuments Conservation Center. More than 100 objects dating from the prehistoric times to the Nguyễn Dynasty era are on display in the central city of Huế. The collection of ancient jewelry is reported to be not expensive, but comprises of very precious and unique pieces. The most highlighted attraction are the Nguyễn antiquities from the early 18th century to the mid-20th century. The exhibition will take place in 2 months from now until June the 20th at the Huế Royal Antiquities Museum. Da Nang International Firework Competition 2015, also known as DIFC 2015, took place on Tuesday along the banks of the Han River under the theme Da Nang Symphony of Colors. The event attracted large crowds of locals and visitors alike, with a combination of firework displays and music. The show is the country's biggest fireworks event. After 6 editions, Da Nang International Firework Competition has won global attention, with this year's contest receiving coverage from channels like Star World, National Geographic, and the BBC. Now, painting on fabric is no longer a new concept for artists around the world. If painting a simple picture on paper takes several hours to finish, it's usually a week for painting on fabric, especially on clothing. That is why too many people painted clothing has some accurate values. Now, today we will visit a group of young people in Hanoi who are practicing this art skill. And you know what's more special? They don't just paint anything, but their subjects are mostly typical Vietnamese culture traits. So we shall have a look right now. Tôi đang vẽ một cô gái mặc áo dài. Cùng với một số cái hình ảnh như là trùng phượng. Painting has been a passion for painter Nguyễn Thị Vinh ever since she was a child. Completing a painted dress like this requires no small amount of skill and patience. Trước hết mình sẽ phác chì qua, sau đó rồi lên màu. Và thường thì tô vài lớp màu thì thời gian cũng sẽ lâu hơn một chút để chiếc váy được tươi tắn hơn ấy. Cũng đối với một chiếc váy đơn giản thì khoảng 1-2 hôm là xong, nhưng mà đợi nó khô để giặt và sử dụng được thì phải mất 1 tuần. Together with Vinh, Huyền Ngọc and Thu Hương created Paint a Dress, a store specializing in painted dresses that promote traditional values. Chủ đề mà mình thường thể hiện ở trên các váy của bên mình thì thường là những cái chủ đề liên quan đến văn hóa, ví dụ như là cây đa bến nước này, ví dụ như là tà áo dài truyền thống này, tất cả mọi thứ nó tạo nên một cái gì đấy hoàn toàn Việt Nam và rất là dân tộc. Tôi với Ngọc thì vốn là bạn học đại học, thì hai đứa đi học không liên quan gì nghệ thuật cả, học ngoại thương. Thế nhưng mà hai đứa thì đều có những cái ý thích nó liên quan đến nghệ thuật đấy, tức là muốn làm cái gì đấy ngoài công việc văn phòng đơn thuần, làm một cái gì đấy nó liên quan đến nghệ thuật, thì cụ thể ở đây là vẽ. Thời gian sau thì hai đứa cũng có trao đổi qua trao đổi lại, quyết định là làm cùng nhau.
cái váy vẽ này. Their business ethics is rooted in a passion for art and a shared dream of bringing Vietnamese culture to foreign friends. It matches the color of the canvas. I've already ordered to my friend here 2 dresses for my sister and for my mom, since I want to show them what's Vietnam. What started as a plain dress is now vividly illustrated with the image of a Vietnamese woman in an áo dài. Bây giờ tôi sẽ mặc thử chiếc váy. Now let's visit a group of students from the London College for Fashion Studies in Hanoi to learn more about this art form. These students are sketching out their designs. They choose the best fabric for painting on, made from tally woven 100% cotton, and apply light layers of oils and acrylics. Inspired by familiar everyday scenes, the artwork on this dress was created by Đào Minh Phương. Khi mà đi dạo trên phố cổ thì mình có đi qua những cái hàng đèn lồng, và đến vào buổi tối khi mà người ta bật đèn lên thì có mình nhìn thấy những cái ánh đèn màu nó đan xen với nhau nhìn rất đẹp, và mình đã lấy cảm hứng từ những cái ánh đèn đấy trong cái suy nghĩ và trong cái mắt nhìn của mình, và mình truyền tải ra những cái mảng màu nó đan xen với nhau ở trên vải. The well-known Quang Trường Gate in Hanoi has also been transferred onto fabric. Mình muốn đưa những cái gì quen thuộc thân thương nhất trong cuộc sống của mình vào trong tác phẩm. Có lẽ là những cái họa tiết như này sau này mình sẽ làm thành một cái túi, thì nó vừa hữu dụng mà nó vừa mang tính thiết kế rất là cao. Để tạo nên những cái sản phẩm vẽ trên vải độc đáo và mang tính chất văn hóa, thì những nhà thiết kế như mình cần phải tìm hiểu thêm về cái văn hóa nói chung và những cái lịch sử lâu đời của dân tộc Việt Nam, để lấy nguồn cảm hứng thiết kế và tạo ra những cái sản phẩm mang tính độc đáo. Among digital and printed works, painted creations carry significant value. Each dress here delivers an additional message about the value of traditional cultures. And you're now tuning in to Culture Mosaic, a weekly journal featuring the rich cultural diversity of Vietnam and vibrant international cultural events happening around the country. We do hope to become the bridge connecting artists and the worst with our viewers out there. So don't go away, we have a lot more in this week's installment coming for you in just a moment. This week, the non-profit photography group Humans of Hanoi celebrated its first birthday by releasing the new book entitled Through the Windows of Life through crowdfunding. Over the past year, Humans of Hanoi has been documenting the diverse lives in the city through compelling storytelling and photography. In this week's edition of On the Mic, let's follow reporter Huyền Chi to meet with the people behind Humans of Hanoi. Over the past year, Humans of Hanoi has told stories of the city through the lives of its people. Traveling to all corners of the city and striking up conversations with complete strangers, members of the group have now documented over 1,000 photographs and stories of Hanoians. "100 of those stories are featured in the book Through the Windows of Life in 3 sections. Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn bạn đã nhận lời tham dự chương trình. Nhóm Humans of Hanoi đã có ý tưởng xuất bản cuốn sách Bước vào thế giới của nhau từ khi nào? Cái ý tưởng mà chúng mình quyết định xuất bản cuốn sách này thì thực ra thì
Ngay khi bắt đầu dự án thì mình đã nghĩ đến một cái cuốn sách ảnh. Nhưng mà thời gian đầu thì bọn mình đang trong quá trình là phát triển dự án và bọn mình đang cố gắng xây dựng nội dung, và sau đó thì đến khoảng cuối năm 2014 thì bắt đầu mình có ý định là sẽ thực hiện cuốn sách ảnh này, khi mà cái kho ảnh và cái kho dữ liệu của bọn mình đã có lưu giữ được gần 1.000 câu chuyện về những con người và những con người ở Hà Nội. Vậy thì quá trình khi mà lựa chọn những hình ảnh và những câu chuyện sẽ được đưa vào cuốn sách này thì được thực hiện như thế nào ạ? Thực ra để chọn lọc giữa 1.000 câu chuyện mà để cho vào cuốn sách ảnh này là một cái điều mà rất là khó khăn đối với bản thân mình cũng như là các thành viên trong nhóm. Bởi vì thực chất thì mỗi người thì đều có một câu chuyện riêng, và ai cũng đều có những cái mảng màu sáng tối khác nhau và đều có những cái hấp dẫn khác nhau. Và để chọn lọc ra so sánh giữa hai câu chuyện này hay dở thì đấy là một điều rất là khó khăn. Và bọn mình đã cố gắng chọn ra 100 câu chuyện trong 1.000 câu chuyện đó để xuất bản cuốn sách ảnh này. Là một nhóm phi lợi nhuận và hoạt động hoàn toàn độc lập thì các bạn đã phải trải qua những khó khăn như thế nào khi mà thực hiện cuốn sách này ạ? Ngay từ khi bắt đầu thì bọn mình đã gặp rất là nhiều khó khăn. Việc mà bọn mình xuất bản cuốn sách này thì khi bọn mình có ý tưởng thì bọn mình thực chất bọn mình không biết bắt đầu từ đâu cả. Vì bọn mình là một nhóm những cái bạn trẻ mà chỉ biết chụp ảnh và đi ra ngoài đường nói chuyện với mọi người. Bọn mình không có ai có kinh nghiệm về cái việc xuất bản sách. Và bọn mình đã phải mất 6 tháng trời mà chỉ cố gắng đi tìm hiểu và tìm cách làm sao để có thể xuất bản cuốn sách. Câu chuyện nào ở trong cuốn sách này khiến cho bạn và cả nhóm ấn tượng nhất? Một trong những cái điều mà bọn mình muốn mà đem đến cho mọi người sau khi đọc cuốn sách này đó là sẽ ít nhiều tạo cho người một cái động lực và một cái hứng thú nào đó. Vì có thể như nhân vật anh Trung là một vận động viên paragame, anh ấy bị mất 2 chân vì nước mà anh bị mất 2 chân, và anh ấy đã vượt qua được cái nỗi sợ hãi của nước để anh có thể làm một vận động viên khuyết tật bơi lội. Trên cạn thì mình phải phụ thuộc vào đôi ghế thì mình mới ngồi được, và phụ thuộc vào đôi ghế mình mới đi lại được. Mình bị tai nạn khi học hết lớp 9. Ông trông trạm âm nhờ mình mò giúp cái cà lê. Mình bị cái ống bơm nước nó hút vào. Mình chỉ nghĩ được đúng đến cái chết. Trong 6 tháng mình không ra khỏi nhà. Mình muốn buông xuôi. Nhưng mà khi nghĩ đến mẹ mình buông xuôi thì mẹ sẽ như thế nào? 18 năm chưa làm gì được cho mẹ, mà bây giờ lại trở thành gánh nặng. Mình không muốn để cho mẹ như thế, mình không muốn để cho mẹ mệt mỏi nữa. Mình đã do dự. Mình không biết là mình còn biết bơi lội hay không. Mình nghĩ mình phải vượt qua tất cả thôi. Mình muốn làm cho mẹ. Mình không cho phép mình gục ngã. Vì lúc mà mình mất đi đôi chân thì bây giờ mình cũng sẽ mượn nước để mình đứng lên tìm lại cuộc sống của mình. Mình đã nổi da gà khi được xem video của anh Trung. Anh Trung đã truyền cho mình thêm nhiều nghị lực, với cả truyền thêm cho mình những cái lúc mình cảm thấy khó khăn ấy. Có thể khi mà mình nghĩ đến anh Trung mình sẽ có tiếp động lực để bước tiếp và hoàn thành những công việc của mình đặt ra. Các bạn có về nhà mình ngủ cùng, về nhà ăn uống cùng và chia sẻ với nhau những gì trong cuộc sống hàng ngày mình ở quê như thế nào, mình tập luyện ở trên đây như thế nào, và sau đó thì mình những ngày nghỉ mình về quê thăm mẹ như thế nào, và có thể các bạn ấy cũng về cùng với mình và chia sẻ cùng với mẹ và đi ra chứng kiến những công việc của mẹ hàng ngày ở ngoài đồng chẳng hạn. Thì đó là những cái tình cảm mà mình nghĩ là nếu như mà các bạn không chân thành, các bạn không nhiệt tình thì mình sẽ nghĩ là sẽ không làm được điều ấy.
Chung Stories was among over 1,000 stories and photographs that Humans of Hanoi has collected and shared over the past year, inspiring many others beyond the borders of Hanoi. Cuốn sách này thì như cái tên của nó là Bước vào thế giới của nhau, thì bọn mình muốn những cái câu chuyện như vậy thì mọi người có thể mở lòng với nhau hơn, và đọc những câu chuyện đấy thì mọi người có thể bước vào chính cái thế giới của những cái nhân vật trong đó, để mọi người có thể nhận thấy được những cái nét tương đồng ở trong cuộc sống họ, hoặc là cảm thông hơn với những cái góc khuất ở Hà Nội. Quay trở lại một năm trước khi mà nhóm Humans of Hà Nội mới hình thành, các bạn lấy ý tưởng để thực hiện dự án này như thế nào? Nhất thì mọi người đều biết là dự án dựa trên ý tưởng của dự án Humans of New York ở bên Mỹ. Mình rất là yêu thích chụp ảnh, và những cái người bạn xung quanh mình họ cũng rất là yêu thích chụp ảnh. Và khi mà nghe về ý tưởng đó thì mình cảm thấy rất là hứng thú. Và ngay ngày hôm sau thì mình có họp mặt lại các bạn ở trong nhóm chụp ảnh của mình. Và bọn mình thấy quyết định là sẽ thực hiện ngay dự án này. Thì thời gian đầu thì bọn mình 5-6 người, mình đi ra ngoài đường, mình nói chuyện với tất cả mọi người, và nó rất nhiều khó khăn trong cái việc là làm sao để mọi người có thể, thứ nhất là để nói chuyện với mình, thứ hai là để họ có thể chia sẻ câu chuyện của mình, và thứ ba là làm sao để họ có thể cho mình chụp ảnh. Việc bọn mình đi ra ngoài đường nó cũng như một chuyến du ngoạn hay là một chuyến phiêu lưu vậy. Bọn mình muốn khám phá từng ngóc ngách ở Hà Nội, và hơn hết thì bọn mình thấy Hà Nội của mình không chỉ đẹp là vì phong cảnh, mà con người của mình rất là đẹp nữa. Mỗi người đều có một câu chuyện riêng, và mỗi người đều có một cái điều chia sẻ thầm kín. Và bọn mình đi từng ngóc ngách đó để tìm hiểu những cái điều đó, và đem những cái câu chuyện đó đến với tất cả mọi người. Trong thời gian đầu thì bọn mình sẽ làm những cái câu chuyện nó không ra vấn đề cho lắm, vì thời gian đầu gặp rất là nhiều khó khăn trong việc tiếp xúc với mọi người. Và khi mà bắt đầu chúng mình biết cái cách mà để khai thác được câu chuyện sâu hơn, để biết cách làm sao để mọi người chia sẻ với bọn mình nhiều hơn, thì bắt đầu có rất nhiều người đón nhận với bọn mình với cách tích cực. Với sức ảnh hưởng khá lớn trên mạng xã hội Facebook với khoảng độ 120.000 người đang theo dõi, thì khi mà chia sẻ những câu chuyện như vậy trên mạng xã hội Facebook, các bạn đã nhận được những phản hồi như thế nào? Mình cũng đã gặp rất nhiều nhân vật, họ đã nhìn thấy và nhận thấy những cái bức ảnh của họ và câu chuyện của họ được đăng lên page. Thì hầu hết là họ đều cảm thấy rất là tích cực, bởi những câu chuyện đó thì sẽ nhận được những cái comment khá là tích cực của những độc giả. Nếu mà cuộc đời của họ có gặp khó khăn chẳng hạn, thì sẽ có những độc giả họ có quan tâm và họ có liên lạc đến với Humans Hà Nội và có mong muốn giúp đỡ những cái nhân vật đó. Và có thể chia sẻ một số những kế hoạch trong tương lai của nhóm được không ạ? Kế hoạch tương lai thì sẽ làm những cái event nhỏ, và mình muốn làm cái triển lãm quy mô lớn hơn, và sẽ đem đến nhiều cảm xúc hơn cho mọi người. Mọi người có thể đến đó và thấy những cái góc khuất, cực kỳ khuất của người Hà Nội. Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn bạn rất nhiều đã tham gia vào chương trình. Cảm ơn bạn. Although rock and roll made a huge impact on Vietnam's music scene during the 1960s, as the decades rolled by, this genre gradually slipped into relative obscurity. Recently, however, rock and roll has been making a comeback in the bars, clubs, and even on the streets of Vietnam's bigger cities. Now, this return can be attributed, at least in part, to expat bands who have been based here for a long time. So let's now check out one such band in our next report. Established 3 years ago, Electric Yacht Dogs is one of the most popular rock and roll bands in Hanoi and have become a familiar feature of the capital's best music bars and street performances. Simon Reddington and Jess Harley, who both hail from Britain, make up the core members of the band. Having lived and performed in Vietnam for quite a long time, they use their lives here as inspiration for their music.
think our music is quite closely linked with the lifestyle in Vietnam as regards, obviously rock and roll music is a nighttime bars, clubs, that kind of a thing, and there's a flourishing scene, certainly in the old quarter, and so rock and roll lends itself to that kind of thing, you know. I think this environment is fantastic, you know, and that's why I love it here so much. Show of Electric Yacht Dog on the small bar in the old quarter of Hanoi, and let's see how the Vietnamese music fans will receive the very different genre of rock and roll introduced by Electric Yacht Dog. Embellishing upon a solid rock and roll background, Electric Yacht Dogs regularly impress Vietnamese audiences with a highly danceable mix of fast rock, rhythm and swing. Anh có thể đi rất nhiều xung quanh Hà Nội, các quán bar Hà Nội và anh gặp rất nhiều ban nhạc. Thì Electric Yacht Dogs luôn luôn có một cái xu hướng riêng, đó là từ cách ăn mặc này, từ cách họ đệm đàn, từ cách họ chọn những người mà đam mê với họ vào chung một ban nhạc. Và cái phong cách của họ rất giống như phong cách của những ban nhạc ở miền Tây nước Mỹ. To begin with, when I first came here, it was a bit like, oh, what's going on here? What is this? But recently, certainly over the last maybe 1 year, over the last year, people, I think there's a lot of younger Vietnamese people coming through who want to have a good time. They're interested in different kinds of music, and I think that's what's happening, basically. It makes a change. Over the past few years, Jess and Simon have performed with various Vietnamese artists in Hanoi, Ho Chi Minh City and Da Nang. During this time, they've noticed that Vietnamese people's love for rock is as strong as it ever was. As such, they are planning to tour across the country in May. And I've talked to some Vietnamese men of my age who were kids in the 60s. They say they used to turn on the radio and sometimes they get the Beatles. And the Beatles was like the voice of freedom. You know, and they have their eyes start to water. They feel very passionately about it. I think that's true. That's what's going on today. Mình có một niềm tin rằng nhạc rock and roll nó là một thứ ngôn ngữ chung cho tất cả mọi người. Bất kể rằng là bạn là già hay bạn là trẻ, bạn là người Việt Nam hay là bạn là người nước ngoài, và thậm chí rằng là ở đây đã có những bạn người nước ngoài, người Bắc Hàn, các bạn không nói được tiếng Anh, nhưng các bạn có thể huýt sáo được theo những bài của Peter. Rock and roll originated in the US around the 1950s, before being popularized in Europe. Through the music of the Beatles and Chuck Berry, rock and roll was introduced to Vietnam in the 60s. And now, although this genre no longer enjoys the widespread popularity it once did, bands like Electric Yacht Dogs are igniting the new generation's passion for rock and roll. And this has also wrapped up this edition of Culture Mosaic. I hope that you've enjoyed the show so far. Please feel free to contact us at culturemosaic@vtv.vn with any comments and suggestions you may have, or to tell us about any cultural events you've been to and upload your own videos as well. You can always watch repeats of our programs online at our website vtv4.vn and youtube.com/vtv4go. Thank you so much for watching. This is Lennon, and I see you again next week.